Tin Chúa hằng sống quậy vì một Chúa, hiệp nhất với cơ đanh gần đến muôn thuở muôn đời. Thiên Chúa sẽ ban cho ngươi nơi cổ David của phụ ngươi. Bài trích sách Samuel quyển thứ 2. Trong những ngày ấy, Chúa phán cùng Nathan rằng: hãy đi nói với David tôi trở lại. Khi ngày của ngươi đã viên mãn,
Cái tên nữa, cái đặc biệt là cái chính này là vấn đề Joseph bốn mạng sáu và nhất là tôi là bốn mạng của cha xứ của viện của liên bang và chị em chúng ta được trả ở đây. Cái này tôi rất là quan trọng bởi vì được trước là họ làm như thế nào ở đây các liên lạc rất sáng suốt và không biết trước tôi nghĩ trong lòng tôi rất là cộng đoàn về giáo sư đầu tiên tất cả ít người hơn là giáo sư Nhật Minh của tôi, nhưng mà toàn là những người liên lạc và vì tôi biết điều đó là bởi vì điều đó là chỉ đa số đi làm ăn ở lúc mà người ta bảo rằng ý một ngày học một xã hội cho nên tôi biết điều là đã mang cái hơi ấm cái văn minh cái văn hóa của thủ đô để đưa vào cái giáo sư hiện nay cho nên là những người định nhà sáng suốt mà cứ bảo là rất là nhiều và nên sao nói ai cũng nói đến con mặt của mình một khuôn mặt đa tâm và những ước muốn của mình là một nụ cười đó là sự đảm bảo mình của những chuyện mà ở trong mỗi lúc thì ai là sự đảm bảo thì người đó là một cái người sẽ công thức là tiên một chút cả không vào anh xem đó phát hiện thì chúng ta lên từ đâu chúng ta vác lên của họ đây là một điểm kỹ thuật và trên nước môi là một nụ cười để khi mà bạn xem các cái ai đó là đều là sự thật hòa bình thì chúng ta trở lại cái ngày này là đâu lễ là sự yêu mà bạn xem họ nói rằng có nguyên cho tất cả gia đình được lương sống trên vật dưới cõi con cái hạ hiếu vợ chồng thương yêu nhau và hôm nay chúng ta mừng lễ quan kỳ của ăn Việt quan kỳ thánh rằng Chúa Giêsu đã thì chúng ta thấy được rằng Thánh Giuse là cha xứ và là chủ của cuộc đời. Cho nên một cách nào đó chúng ta mừng lễ Thánh Giuse hôm nay thì một cách nào đó cá nhân của các nghĩa nó là chủ của gia đình. Một cách đặc biệt đối với các gia đình của giáo xứ của Thiện thì cha xứ của Tiêu Hoàng là ở đây thầy bốn mạng là Thánh Giuse lên ngài là chúc phúc của giáo xứ độc thiện này. Cho nên đó chính đó cái ý nghĩa của ngày lễ trong các nhiều sát hại như vậy. Cho nên chúng ta cảm thấy niềm vui đó như là được nhân lên chúc phúc vậy. Thế thì khi trước khi đến đây thì ta sử nói là người con này nha. Thế thì một người chủ tế, một người chia sẻ thì lẽ dĩ nhiên là không thể của ngài sẽ chủ tế như thế này và tôi rất mệnh thì tôi phải chia sẻ. Con em nói không phải thì cũng là thưa cộng đoàn, có một câu chuyện, cái câu chuyện có chủ đề bức tranh gia đình, bức đẹp đẽ nhất ở thế gian này. Người ta kể rằng có một họa sĩ tài năng và ông ta khao khát ước muốn trong cuộc đời con trai của mình, ông ta sáng tạo hay là ông ta phát họa một bức tranh mà ông cho rằng nó phải là đẹp đẽ nhất, nó phản ánh một cái gì đó nói đến sự đẹp đẽ mỹ miều nhất của trần gian này. Và lẽ dĩ nhiên để đi vẽ bức tranh này thì người họa sĩ tài danh này ông ta đã đi khắp đó để tham khảo ý kiến. Đầu tiên ông ta nghĩ rằng mình phải đi tham khảo ở các nhà thông thái và trí thức, cho nên ông đã đến với các giáo sư tiến sĩ để ông ta hỏi xem là tôi phải vẽ bức tranh như thế nào
để cho là đẹp đẽ và mỹ miều nhất trên trần gian, để phản ánh nhất trên trần gian. Thì các nhà trí thức có khuyên ông ta rằng ông vẽ cái bức tranh này làm sao đó phải biểu lộ được, trong bức tranh nó phải biểu lộ được cái dấy lên của các niềm tin, của các niềm hy vọng. Bởi vì chúng ta đang sống trong một xã hội đầy đầy những thất vọng. Chúng ta có thể thất vọng về người này, thất vọng về người khác, và đôi khi có thể tuyệt vọng lắm. Nhưng mà dù có những thất vọng, dù có những tuyệt vọng trong cuộc đời, chúng ta vẫn phải dấy lên một niềm hy vọng. Đó là một niềm tin tưởng, một niềm khó khăn. Đó, các nhà trí thức nói rằng là bức tranh phải dấy lên một niềm hy vọng, một niềm tin tưởng. Sau đó thì ông ta đi đến với các bạn trẻ, các nam thanh nữ tu, giống như là cao là có sự hiện đây tươi sáng như vậy. Thì hỏi rằng cái gì là đẹp đẽ nhất trên trần gian này? Thì các bạn trẻ bảo rằng trần gian này có gì là đẹp đẽ cho bằng tình yêu. Tình yêu là đẹp đẽ. Thế rồi nhà họa sĩ là tiếp tục, ông ta nghĩ rằng bây giờ mình phải phiêu lưu mạo hiểm một tí nữa. Ông ta ra chiến trận, đang đánh nhau huỳnh huỳnh rồi, bom đạn đang nổ trong đồng. Ông ta đến đó, ông ta phỏng vấn hạnh phúc, cái gì là khao khát, cái gì là ước muốn của họ. Thì các chiến sĩ mới nói rằng điều khao khát ước muốn nhất của tôi là thế giới này được hòa bình và không còn chiến tranh nữa, không còn phải cầm súng để bắn tỉa người khác nữa. Thế là nhà họa sĩ tài ba này, ông ta đã có được những cái lời khát khao như vậy. Thế và ông ta quyết định bắt ba lô trở về nhà để thực hiện bức tranh mà ông cho là phải đặt thì bốn đứa con của ông ao chạy ra ôm chầm lấy bố, trên khuôn mặt rất là sáng ngời rồi tin tưởng đã gặp gỡ bố của mình. Rồi cùng lúc đó bà vợ ở trong nhà hàng ôm chầm lấy ông và đặt trên đôi môi của ông một nụ hôn thắm thiết. Chính trong lúc đó, người họa sĩ tài ba ấy mới khám phá được rằng chẳng phải là gì khác, gia đình mới là bức tranh mỹ miều và hoàn hảo nhất. Ở đó diễn tả được niềm hạnh phúc tột độ của con người. Ở đó diễn tả một cái người làm chủ, đó là chính mình là cha, là chủ của trong gia đình. Mình tạo được niềm tin tưởng ở nơi con cái, mình tạo được niềm trung thủy ở nơi người vợ, và gia đình chính là bức tranh mỹ miều và hạnh phúc nhất. Điều điều phản phải đúng như chúng ta sử dụng cái bài bài trang nói, gia đình chính là nền tảng để xây dựng xã hội và xã hội. Và hôm nay chúng ta mừng lễ Thánh Joseph, quan thầy của văn kể, cũng là quan thầy của cha xứ các bạn và anh chị em. Thì Thánh Joseph là trụ cột, là trưởng của gia đình, là gia đình. Tại sao Thánh Joseph lại là một người được trao phó làm chủ gia đình, là gia đình là anh chị em? Có lẽ tôi và anh em đã chia sẻ quá nhiều rồi. Tôi chỉ có ý không có nhiều nói, đó là Thánh Joseph hoàn toàn tin tưởng, phó thác và luôn luôn tuân theo thánh ý của Thiên Chúa. Ở nơi đây thì người ta có nói như vậy: vượt thiên thì giá tổ, còn nghịch thiên thì giá vọng. Có nghĩa là nếu chúng ta sống tuân theo thánh ý của Thiên Chúa, chúng ta sẽ được Chúa ban bình an, hạnh phúc và được trường tồn viên mãn. Và quả thật điều đó đã được ở là một trong những điểm chính yếu của Thánh Joseph. Ở trong bài tin mừng mà chúng ta vừa nghe, khi Thánh Joseph và mẹ Maria đặt định ổn, nhưng mà về
bà và anh xem có thể nghĩ mà xem. Thế mà rồi thiên thần báo bạn phải nhất mà nhận về nhà làm bạn của mình. Nhưng mà bà chị em nghĩ nhất là các video của mình là xem cái tác phẩm ở trong của người mà mình đính vào nó không phải là của mình liệu yêu cái thắng nhận không. Đấy, bây giờ người ta hơi nghĩ là người ta nghi ngờ một tí là làm cái gì rồi bà biết người ta là gì thử ADN anh như xem với bà em thấy không bảo là chú ơi đợi con đi thử ADN không phải tác phẩm của con cũng là thế là nhân chấp nhận. Cho nên đấy là một điểm vẫn theo thánh gì của chúng. Điểm thứ hai là cái mà nói chị em khi vậy đã sinh ra rồi trong đêm tối thiên thần bảo đem con trẻ sang để lãnh để rồi cũng không bao giờ tham thân chắc vật gì cả, sẵn sàng trong đêm tối vâng nghe dẫn được mà để và đi sang cái cảnh để lãnh đấy luôn thuận theo cái nhìn của Chúa. Rồi sau đó hai cái một thời gian là được bảo là phải đưa con trẻ về sống ở Nazareth. Thấy Giuse cũng sẵn sàng vâng theo thuận theo ý của Chúa. Cho nên có nhiều điểm về này xem, nhưng hôm nay tôi chỉ gửi những cái bà và xem nó là một điểm của cuộc sống thuận theo thánh ý của Thiên Chúa. Để rồi thánh ý sẽ trở lên là quan thành của giáo hội, trở lên quan thành của quý ông giáo trường. Và đối với giáo sư chúng ta là quan thành của ban kể làm của giáo sư luôn. Thật là tuyệt vời, tuyệt vời và anh chị em. Bởi vậy thì người ta có nói như vậy, con nhà tâm chẳng dẫn lưng thì cũng phải dẫn cách. Tất cả là con nhà thành chẳng dẫn cách cũng phải dẫn lưng. Cho nên tất cả chúng ta ở đây cứ bảo là anh chị em đã nhìn riêng ở trong ngôi trường đời này đều có thành cao rồi. Bởi vì chúng ta đã nhận cái định của tôi thôi. Chúng ta trở nên con của Thiên Chúa. Thiên Chúa là, cho nên các IDD nó nói Thiên Chúa là người để cho chúng ta được là con của Thiên Chúa. Cho nên tất cả chúng ta đều là thành, cái gọi là hôn thánh của anh chị em. Cho nên là con nhà thánh chẳng dẫn lông thì cũng vậy. Biết là chúng ta cũng phải sống luôn thuận theo cái ý của Thiên Chúa như tất cả những sự thật. Cho nên có một điều tôi muốn nói với tất cả các video như tôi nói ở đây, người ta bảo đi một ngày nào học một sáng hộ đi học một đôi khi chúng ta đã xây dựng một cái xã hội, người ta đề cao sự sở hữu, ai sở hữu càng nhiều người ta cho hàng người là hạnh phúc. Đấy, cái bức tranh của người đời ngày nay là vậy. Người ta muốn là ai sở hữu càng nhiều người là càng. Cho nên thưa các quý ông, cách tiên các quý ông trong ban kèm phải rõ sự công hiến. Rất có thể chúng ta đang làm, chúng ta cũng chạy theo cái xu hướng đó, để rồi là mình làm từ thứ hai đến thứ bảy cũng làm từ ngày chủ nhật cho nên là chẳng thờ cảnh lễ làm gì nữa, không thuận theo cái ý của Thiên Chúa nữa, mà thuận theo Thiên Chúa là giữ lễ hành Chúa Việt và các ngày lễ. Mình không thuận theo Thiên Chúa nữa, mình cứ chính ý mình thôi. Cho nên một điểm mà tôi muốn là tất cả các quý ông của giáo sư Viêm cũng như quý ông trong bạn kèm đó là chúng ta thuận theo phải có một điểm nào đó của thánh Giuse để lại ấn hưởng trong đời lòng của mình, mà tương lai tôi muốn đó là thuận theo cái ý của Chúa, đó là chu toàn giữ lễ ngày Chủ nhật và các ngày lễ hội, và chu toàn một cách thanh thoát và không mệt mỏi, không chán chường. Cho nên là tôi đã từng nói cuộc đời ngày nay chúng ta đang sống trong một cái môi trường cái gì cũng tốc hành. Chúng ta đi xe tốc hành, chúng ta đi máy bay tốc hành, chúng ta đi ngay cả thức ăn, chúng ta thức ăn fast food, hay là mì ăn nguyên, hay là cà phê 3 trong 1, cái gì cũng tốc hành, cái gì cũng hối hả. Mà đôi khi có người bảo cha ơi,
chúng ta đều khao khát cho gia đình của chúng ta được sống trên thuận dưới ngoài, con cái đảm hiếu, vợ chồng yêu nhau, thì chúng ta luôn luôn phải thuận theo thánh ý của Thiên Chúa như tất cả chúng sinh vật. Người cha người chồng sống thuận theo thánh ý của Thiên Chúa, sống bổn phận của người cha người chồng, đấy là trụ cột của gia đình. Nên người ta mới nói là nhà nó rồi từ nó cho nên quý động là trụ cột của gia đình, phải là cái trụ vững chắc để treo trồng các kiện gia đình của mình. Giữa cái xã hội ở đây cái tất cả của xã hội, chúng ta cần phải thuận theo thánh ý của Thiên Chúa, chạy đến với Chúa để Chúa xin Chúa gìn giữ, Chúa bảo vệ, Chúa thánh hóa, Chúa ban bình an cho gia đình của chúng ta, Chúa gìn giữ, Chúa bảo vệ, Chúa thánh hóa, Chúa ban bình an cho con cái của chúng ta. Để chúng ta cùng tha thiết nguyện xin một ngày không người còn đã đi, đặc biệt là người cha trong gia đình xem thấy Chúa sẽ là một gia trưởng lớn bảo vệ mọi mặt và cố gắng mãi suốt đời. Chúng ta gửi lời cầu xin cho các người cha trong gia đình cố gắng sống trọn vẹn vì hội thánh đã dạy. Chúng con cầu xin Chúa. Chúng ta hãy lời cầu xin cho và chúng ta biết bao nhiêu thánh du xa luôn bao la thánh ý Chúa dù nhiều lúc không hiểu được nghĩa nguyện cầu của người. Chúng con cầu xin Chúa. Xin Chúa nhận lời chúng con. Hôm nay là ngày 22 tháng 2 Thành Nha và giáo sứ của chúng con biết ơn vì nên Thiên Chúa và lời tạ ơn. Xin Chúa ban cho người an và tất cả tất cả các cộng đồng, giúp mình thân nhân và thân nhân đó cho chúng con và đời tinh thần tổng đất để chúng con được đi ngày hôm nay và xin thánh con về cầu cầu cùng Chúa cho tất cả các anh em trong ban nhà chúng con và tình yêu thương đoàn kết hơn để phục vụ và phục vụ Chúa và giáo hội qua giáo sư của chúng con. Chúng con cầu xin Chúa. Lạy Chúa dẫn đến hoàn thiện, Thánh Chúa sẽ là gương mẫu tuyệt hảo cho mỗi người. Chúng con cách linh anh em ra trường và đang đi nhà chúng con về đời sống đi cày lấy và bắt đầu cần ngủ. Xin cho mỗi người chúng con biết noi gương anh em bình tĩnh về hiền hòa trong việc xây dựng gia đình chúng con. Tuân cầu xin Thánh Kitô